Hello, chào mừng anh em đã đến với series Lúc đó tôi đã chuyển sinh thành slime của Tiêu Điểm Anime. Anh em thấy đó, kết thúc nửa đầu của mùa anime thứ hai là sự kiện chú slime bé nhỏ của chúng ta nay đã trở thành một ma vương sau khi tiêu diệt tất cả quân địch để thu thập 10.000 linh hồn. Cùng với sự kiện này, hẳn rất ấn tượng với cả nhà đó chính là sự xuất hiện của một ác quỷ vô cùng mạnh mẽ, được Rimuru triệu hồi vào thời điểm này thông qua lượng xác chết khổng lồ kia. Hôm nay hãy cùng với Tiêu Điểm Anime tìm hiểu một cách chi tiết nhất về tên ác quỷ này thông qua video Ma Vương Diablo, thuộc hạ mạnh nhất được đặt tên của Rimuru. Nếu anh em xem phần anime để ý kỹ thì chắc chắn nhận ra rằng Diablo đã xuất hiện từ phần thứ nhất ở tập thứ 23 khi anh ta đang mải miết nhìn Rimuru qua quả cầu pha lê. Khi đó anh ta và Rimuru hoàn toàn là hai kẻ xa lạ. Vậy câu hỏi đặt ra là tại sao Diablo lại có mối quan tâm đặc biệt đến con slime của chúng ta? Đầu tiên, Diablo không hề có tên mà được gọi như là Nor, một trong những ác quỷ nguyên thủy. Họ là những ác quỷ lâu đời nhất và đi kèm là sức mạnh cũng phi thường bậc nhất. Cái tên Black Primordial Nor thực ra là cái gọi anh ta dựa trên màu sắc đặc trưng chứ không phải là tên thực. Do tính cách khá khác lạ của mình, chính vì vậy Nor bị các ác quỷ nguyên thủy khác cho là kỳ lạ. Anh ta hoàn toàn chỉ hành động theo ý thích và không thể hiện bất kỳ sự quan tâm nào trước sự bực tức và khó chịu của các ác quỷ nguyên thủy khác. Sau đó một ngày nọ, Nor đã ngừng theo đuổi sức mạnh khi nhận thấy rằng anh ta đã ở đỉnh cao và bất kỳ cuộc chiến nào cũng trở nên quá dễ dàng đối với anh ấy, khiến Nor vẫn còn là một Archdemon, mặc dù đã có đủ sức mạnh để tiến hóa thành Demon Peer. Trong một sự kiện diễn ra ở tập thứ 24, Nor đã tự ý trả lời một cuộc triệu hồi ác ma theo ý thích của chính mình. Trong chuỗi sự kiện diễn ra sau đó, anh ta đã có một cuộc gặp gỡ tình cờ với Shizu trong cuộc đối đầu giữa họ khi Nor chuẩn bị kết liễu cô. Thay vào đó, anh đã bị mặt nạ của Shizu đẩy lùi, khiến Nor nhận ra rằng chiếc mặt nạ có sức mạnh du hành thời gian. Sức mạnh của vô cực. Là một ác quỷ tìm kiếm sự thú vị trong cái cuộc sống nhàm chán, điều này khiến Nor vô cùng hứng thú. Sau sự kiện đó, anh quay trở lại thế giới tâm linh và tiếp tục quan sát Shizu và chiếc mặt nạ trong bí mật. Khi nhìn thấy chiếc mặt nạ bị vỡ và mất sức mạnh khi trong tay Rimuru, Nor đã đi đến kết luận rằng Rimuru có liên hệ với sức mạnh của chiếc mặt nạ vượt thời gian như anh đã chứng kiến, và Rimuru chính là chìa khóa đến sự thật của thế giới, một điều mà Diablo hết sức quan tâm. Để được gặp Rimuru, Nor đã cố gắng để mình được xuất hiện khi Rimuru thực hiện triệu hồi ác quỷ trong mê cung Rambiris. Nhưng anh ta đã thất bại và Beretta, thuộc dòng dõi quỷ của riêng mình, đã trả lời triệu hồi trước, khiến anh ta cực kỳ thất vọng. Cuối cùng, ở tập thứ 35, khi Rimuru thực hiện một đợt triệu hồi ác quỷ bằng cách sử dụng những xác chết không còn linh hồn của 10.000 binh lính Famous và những tên còn lại, lúc này Rimuru đã triệu hồi thành công Nor và hai thuộc hạ đại quỷ của anh ta. Mệnh lệnh đầu tiên của Rimuru đối với họ là bắt Razen đang ẩn náu và đưa anh ta đến chỗ Ranga. Ở thời điểm đứng trước Rimuru, chẳng phải vì cái lý do mình đã đề cập ở trên, mà giờ đây Nor đã hoàn toàn bị mê hoặc bởi linh hồn của Rimuru, khiến anh ta quyết tâm nhất định phải được làm thuộc hạ của cậu ấy. Như một thử thách đầu tiên, ba con quỷ đã làm việc của họ ngay lập tức, bắt sống Razen thành công. Sau đó, khi nhận thấy việc hồi sinh của Rimuru lúc này là Raphael bị thiếu năng lượng cần thiết, Nor đề nghị hy sinh cấp dưới của mình, nói rằng họ rất vui khi được Rimuru sử dụng. Nhìn biểu cảm và những lời nói của Nor lúc đó, có thể nhận thấy rằng anh ta hoàn toàn nghiêm túc trong việc hy sinh tất cả vì lợi ích của chủ nhân. Cuối cùng, khi Rimuru thức tỉnh và phát hiện ra rằng Archdemon mà mình triệu hồi đã thực hiện tốt nhiệm vụ của mình, cậu ấy rất biết ơn những nỗ lực của anh ta và cho phép Nor trở thành một trong những thuộc hạ của mình. Khi Rimuru phát hiện ra rằng Archdemon không có tên, cậu đã đặt tên cho anh ta là Diablo. Sau khi Diablo được đặt tên, một cái kén màu đen bao bọc cơ thể của anh ta. Xuất hiện sau đó là một hình tượng hoàn toàn mới của Diablo, nổi bật là cặp mắt vàng nhưng nay ánh lên một màu đỏ thẫm kỳ lạ. Bộ quần áo giống như một hoàng tử, nay chuyển sang thành trang phục của một quản gia hoàn hảo. Sự biến đổi phản ánh rõ ràng nhất mong muốn phục vụ trung thành của anh ta, thông qua việc nhún hết 1/2 cây năng lượng đã được gấp 10 lần lên trước đó. Việc đặt tên này bây giờ đã giúp cho Diablo tiến hóa thành Demon Peer, dạng tiến hóa cao thứ hai được biết đến của loài quỷ. Diablo là người hay thay đổi nhưng cũng rất tính toán khi anh ta mong muốn trở thành điều gì đó. Anh ta thường tỏ thái độ điềm đạm tuyệt đối, nhưng bất cứ khi nào có ai xúc phạm tới Rimuru, vẻ ngoài lịch sự của anh ta sẽ biến thành một ác ý lạnh lùng.
và anh ta tiến hành trừng phạt tội nhân theo cách đau đớn nhất có thể tưởng tượng, trừ khi nó đi ngược lại mệnh lệnh của Rimuru. Tuy nhiên, khi ai đó có mối quan hệ tốt với Rimuru, Diablo thường đối xử với họ một cách hòa nhã, mặc dù anh ta vẫn có thể thao túng họ vì mục đích riêng của mình, với mục đích thường ám chỉ việc gần gũi với Rimuru thường xuyên hơn. Sự thể hiện lớn nhất về lòng trung thành của Diablo với Rimuru là chiêu mộ hàng trăm con quỷ khác, bao gồm cả 3 ác quỷ nguyên thủy cuối cùng, để phục vụ chủ nhân của mình, tạo thành Black Numbers, những người đã trở thành lực lượng chiến đấu mạnh nhất trên thực tế ở Tempest. Nếu bạn quan tâm đến những nhân vật này, đừng quên bình luận để mình dành riêng một video cực kỳ hay cho họ nhé. Đặc trưng của Diablo chẳng những là sức mạnh hoàn toàn áp đảo của mình, một ác quỷ nguyên thủy đã đứng ở trên đỉnh cao của sức mạnh. Hiện tại được Rimuru đặt tên thăng cấp thành một Demon Peer. Diablo có 2 kỹ năng Unique Skills độc nhất, Great Wise Man, cho phép Diablo tăng tốc suy nghĩ, không cần phải niệm chú phép thuật và cho phép anh ta khả năng thấu hiểu mọi hiện tượng không thể che giấu trên thế giới này. Tùy thuộc vào những điều mà anh hiểu và thông tin anh ta biết, thông tin bổ sung mà có thể được suy ra được. Nói cách khác, người dùng cần phải nhìn thấy hiện tượng đó ít nhất một lần. Tiếp theo là Unique Skill Tempter. Ban đầu, nó sẽ có tác động trực tiếp đến ý thức của mục tiêu và ảnh hưởng đến tâm lý của họ. Tuy nhiên, Diablo đã làm cho khả năng này trở nên mạnh mẽ hơn. Anh ta có thể thực hiện hóa thế giới tưởng tượng, nơi anh ta nắm giữ quyền lực tuyệt đối. Một khi được gửi đến thế giới đó, ngay cả sự sống và cái chết của các mục tiêu cũng sẽ nằm trong tầm tay của Diablo. Ngoài ra, anh ta thậm chí có thể đan xen những điều xảy ra trong thế giới tưởng tượng của mình với những gì xảy ra trong thế giới thực. Tóm lại, mặc dù xuất hiện là một ác quỷ nguyên thủy, kẻ được triệu hồi có thể còn vượt qua cả sức mạnh của Rimuru lúc chưa phong ma vương. Tuy nhiên, đáng ngạc nhiên là nảy sinh trong Diablo là một tình yêu mãnh liệt dành cho chủ nhân của mình. Từ một hoàng tử kiêu sa, chấp nhận trở thành một vị quản gia nhằm sánh bước cùng với Rimuru. Sức mạnh áp đảo là điều không cần bàn quá nhiều về Diablo, nhưng điều thú vị nhất chính là ở cái phong thái lịch lãm, một bề tôi làm được việc, và cuối cùng là một quản gia hạnh phúc nhất với việc được dọn phòng cho chủ nhân. Trên đây là tất cả các phân tích của mình về ma vương Diablo, thuộc hạ mạnh nhất được đặt tên của Rimuru mà mình muốn gửi đến cho các bạn. Các bạn có đánh giá, bình luận gì thêm thì đừng quên để lại comment ý kiến của mình ở phía bên dưới nhé. Thêm vào đấy nữa thì nếu thấy hay đừng quên like, share video này với bạn bè và nhớ subscribe Tiêu Điểm Anime ngay lập tức để đón xem những video mới nhất của bọn mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Bye bye!